Tuổi Giáp Tý 1984 năm 2025, xem sao hạn của nam mạng và nữ mạng như thế nào, tài lộc ở đâu. Trước tiên thì Quảng Tùng khuyên anh chị xem kỹ lại cái video tử vi tuổi Tý năm 2025 mà Quảng Tùng đã làm, vì Quảng Tùng đã chia sẻ rất chi tiết về mệnh, tài, quan, tình cảm, sức khỏe, gia đạo. Hôm nay Quảng Tùng xem thêm về sao hạn. Sao hạn này là sao hạn bổn mạng của anh chị, chứ không phải sao hạn ở trên trời. Khi mình hiểu được điều này rồi thì mình tập trung vào trong cái việc tu tập làm phước đức, thì mình nâng cao cái phước đức của mình lên thì mình sẽ hóa giải được những cái điều xấu, những cái ngôi sao xấu. Rồi sau đó mình mới nghĩ đến cái chuyện cúng sao giải hạn. Cúng sao giải hạn là nhằm mục đích để nhắc nhở mình thôi anh chị. Để không mất nhiều thời gian, sau đây Quảng Tùng sẽ đi vào trong cái yếu tố thiên can, địa chi và ngũ hành. Tuổi Giáp Tý mà gặp năm Ất Tỵ, Giáp Ất là đồng hành mộc, Tý Thủy thì khắc được Tỵ Hỏa. Tuy nhiên xét về yếu tố ngũ hành chung thì Ất Tỵ của ngũ hành là Phúc Đăng Hỏa, Giáp Tý là Hải Trung Kim, Hỏa thì khắc Kim. Như vậy là trong năm 2025 chúng ta bị khắc thì mọi việc đều có thể thành công, nhưng mà trí, suy nghĩ, lao tâm lao lực, khó khăn rất là nhiều thì mọi việc nó mới được như ý của mình. Vậy tài lộc của chúng ta ở đâu? Thì năm 2025 Ất Tỵ, Ất lộc là tại Mão, cho nên chúng ta có thể an vị một cái cây xanh, cây phát tài ở hướng đông hoặc phía đông trong ngôi nhà, văn phòng làm việc, hoặc để trên bàn làm việc của mình một cây phát tài nhỏ để mình cầu tài lộc, kích tài lộc cho năm Ất Tỵ 2025. Tiếp theo, nam mạng Giáp Tý 1984 năm 2025, 42 tuổi. Nam 42 tuổi thì chúng ta được cái chữ là nhẫn nại đợi thời cơ. Mọi việc đừng có cưỡng hành thì tránh được tai họa. Có nghĩa là câu này khuyên chúng ta nên nhẫn nại chờ đợi thời cơ. Mặc dù sau 3 năm tam tai thì cái tai ách nó qua nó cũng được nhẹ nhàng. Tuy nhiên trong cái lá số tử vi thì tuổi Tý nó cũng còn nằm ở cung đại hao, nó còn nhiều khó khăn. Cho nên chúng ta nên nhẫn nại đợi thời cơ, đừng có cố gắng cưỡng cầu thì tránh được tai họa. Sao là chúng ta gặp sao Vân Hớn và hạn là hạn Thiên La. Hạn Thiên La là một cái hạn chủ về sức khỏe, tinh thần, tâm lý, stress, cho nên chúng ta cần phải lưu ý ở điểm này. Sao Vân Hớn là một ngôi sao thuộc về hành hỏa, mà chúng ta là hành kim, hỏa thì khắc kim, cho nên cái xấu nó tăng. Sao Vân Hớn thì chúng ta cần phải lưu ý trong cái tháng 2 và tháng 5 âm lịch là 2 tháng xấu nhất. Khi mà chúng ta tiến hành bất kỳ điều gì trong 2 tháng này thì chúng ta đều phải lưu ý. Nếu chúng ta muốn cúng sao thì cúng trong ngày 29 âm lịch hàng tháng. Đối với ngôi sao Vân Hớn này là một ngôi sao thuộc về hành hỏa, nó chủ về cái hỏa khí của bản thân mình là chính, tức là cái sự nóng giận, nóng nảy, buồn bã, bực bội, khó chịu. Chủ về hỏa hoạn, tia lửa, lửa cháy, bếp ga, bếp núc, cái miệng, hai con mắt, thị phi, khẩu thiệt. Đó là ý nghĩa của cái sao Vân Hớn này. Cho nên đối với sao Vân Hớn, nếu mà chúng ta điều hòa được cái hòa khí của bản thân mình, cái hòa khí trong gia đình, thì mình sẽ hóa giải được ngôi sao Vân Hớn này. Cho nên chúng ta cần phải cố gắng nhẫn nại nhiều hơn, bớt nóng tính, bớt nổi nóng. Đối với sao Vân Hớn, cũng khuyên chúng ta trước khi ra khỏi nhà chúng ta phải kiểm tra kỹ về bếp núc, về lửa, về đèn đóm, những cái vật mà có thể gây cháy nổ trong nhà. Và cũng không nên cho con em của mình đến chơi ở những cái vị trí gần lửa cháy, hoặc là đang có hỏa hoạn chúng ta không nên đến gần vì dễ xảy ra những cái điều xấu. Đó là ý nghĩa của sao Vân Hớn mà Quảng Tùng muốn chia sẻ đối với lại tuổi Giáp Tý nam mạng. Tiếp theo, nữ mạng Giáp Tý 1984 năm 2025, 42 tuổi. Nữ 42 tuổi thì được cái chữ là rồng lặng trong ao, chớ nên vọng động kế mưu, sự nghiệp di chuyển đều không nên, gia đạo thị phi, nhân sự vô ích. Tức là đối với cái câu này, câu tổng quan này cũng khuyên cho tuổi nữ mạng 42 tuổi cần phải lưu ý nhẫn nại, chờ đợi, và rất là phải lưu ý đến cái chuyện mà gia đạo thị phi. Nên tránh xa cái chuyện thị phi, đừng có đem cái chuyện thị phi vào trong gia đình, và cũng nên né tránh chuyện thị phi đi. Sao là chúng ta gặp sao La Hầu và hạn là hạn Diêm Vương.
Hạn Diêm Vương là một cái hạn chủ về trong gia đình có chuyện buồn, có chuyện không vui. Sao La Hầu là một ngôi sao xấu anh chị ha. Sao La Hầu thì rất xấu trong cái tháng Giêng và tháng 7 âm lịch. Khi chúng ta hành sự bất kỳ điều gì trong 2 tháng này, chúng ta đều phải lưu ý cẩn thận nhiều hơn. Nếu muốn cúng sao thì chúng ta nên cúng sao vào ngày mùng 8 âm lịch hàng tháng. Sao La Hầu có ngũ hành là hành mộc, mà chúng ta là hành kim. Kim thì khắc được mộc, cho nên cái xấu nó giảm đi. Đây cũng là một cái điều may mắn. Sao La Hầu đối với nữ mạng thì chủ về thị phi, khẩu thiệt, cãi vã, giận hờn, lo buồn, trói buộc, buồn rầu, thưa kiện, tan sự. Đó là cái ý nghĩa của sao La Hầu. Đối với sao La Hầu này thuộc về hành mộc, cho nên trong năm 2025 thì chúng ta nên hạn chế mặc những cái trang phục màu xanh lá và màu đen, vì đó là những điều làm cho mộc vượng, làm cho cái ngôi sao La Hầu này nó vượng lên. Và chúng ta cũng nên hạn chế đi tắm sông, tắm biển, vì sao? Vì hành thủy thì sinh cho mộc nó vượng lên, nó làm cho chúng ta xấu hơn. Đó là ý nghĩa của sao La Hầu mà Quảng Tòng muốn chia sẻ đối với lại Giáp Tý nữ mạng. Quảng Tòng chúc cho tuổi Giáp Tý năm 2025 được bình an, hạnh phúc, nhẫn nại, thu hút được nhiều tài lộc. Nhớ bấm đăng ký để ủng hộ Quảng Tòng. Xin chào và hẹn gặp lại ở những cái video tiếp theo.